Lời cầu nguyện trước khi ngủ. Lạy Cha, giấc ngủ bình an, xin Cha ban cho con. Trong vòng tay Cha yêu, xin ôm trọn lấy con. Xin cho con được tựa đầu bên ngực Giê-xu trọn giấc ngủ. Xin cho đôi cánh của Thánh Thần phủ lấp hồn xác con. Hiệp với lời hát của mẹ Maria dịu dàng, êm ái. Thân xác con an giấc, nhưng hồn con ca ngợi Chúa tận mây xanh. Cùng với các thiên thần, con vui ca nhảy múa. Sống trong cung điện Ngài là điềm mộng giấc ngủ của con. Vì mỗi giây phút được gần kề tôn nhan Chúa là mỗi giây phút được sống trong ân điển của Ngài. Giờ đây, tâm hồn con tha thiết van nài khuôn mặt Cha nhân từ, khả ái, xin cho con một lần chiêm ngưỡng. Lòng Cha đầy khoan dung thánh thiện, xin cho con được bái lạy tôn vinh. Amen.